40.000 kg, đó là trọng lượng của một chiếc xe container chở đầy hàng đang lao đi trên cao tốc với vận tốc khoảng 80 cây số một giờ. Ngày bé xem phim 18 bánh xe công lý, một bộ phim của Mỹ thì rất ấn tượng với những chiếc xe như vậy. Và hàng triệu chuyến xe chở hàng nặng như thế vẫn ngày đêm xuyên bang, xuyên quốc gia, xuyên cầu đường, xuyên tỉnh, xuyên thành phố mà vẫn bình an vô sự. Bí mật không nằm ở loại cao su siêu việt nào từ tương lai, mà nằm ở một con số ma thuật của ngành cơ khí, con số 18. Vì sao không phải là 10 bánh xe cho gọn, không phải là 30 bánh cho khỏe mà lại là 18 bánh? Hãy cùng bước vào câu chuyện cơ khí thú vị nhất trên những cung đường cao tốc, nơi vật lý đời thường, luật pháp và sự sống hòa quyện cùng với nhau trong một cấu trúc hoàn hảo. Để hiểu vì sao xe đầu kéo lại mang hình hài của một con rết khổng lồ với 18 chiếc bánh, chúng ta hãy quay ngược thời gian về năm 1920. Đó là thời kỳ xe tải chạy động cơ đốt trong bắt đầu thay thế xe ngựa và xe lửa để chở hàng hóa. Những năm 1920, xe tải vừa mới ra đời và mang hình dáng rất thô sơ, chỉ có 2 trục với 4 chiếc bánh cao su đặc hoặc lốp bơm hơi đời đầu. Khi nền kinh tế bùng nổ, lòng tham của các chủ xe cũng tăng theo. Họ liên tục chất những kiện hàng nặng gấp đôi, gấp 3 tải trọng thiết kế lên thùng sau. Kết quả là một thảm họa thực sự cho đường xá. Mặt đường thời ấy chủ yếu trải đá răm hoặc nhựa đường mỏng manh. Khi một chiếc xe 4 bánh chở 10 mấy tấn hàng dầm mình đi qua thì mặt đường lập tức bị cày xới. Bánh xe lún sâu vào lòng đất, xé rách mặt đường thành những rãnh sâu hoắm, khiến giao thông tê liệt chỉ sau một mùa mưa. Chính phủ các nước nhận ra nếu cứ để tình trạng này diễn ra, toàn bộ tiền thuế của người dân sẽ chỉ đủ dùng để đi vá đường. Các đạo luật bảo vệ cầu đường rất nghiêm khắc bắt đầu được ban hành, quy định rõ mỗi trục xe chỉ được phép chịu một mức trọng lượng tối đa nhất định. Người giải cứu cuộc khủng hoảng này đó là August Freihoff, một thợ rèn người Mỹ. Năm 1914, ông chế tạo ra chiếc xe semi-rơ moóc đầu tiên bằng một ý tưởng thiên tài. Thay vì đặt hết thùng hàng lên lưng chiếc xe kéo phía trước, ông tách thùng hàng ra cho nó đứng trên một cụm bánh xe riêng ở phía sau và gối đầu lên đuôi chiếc xe kéo. Khi hàng hóa ngày một nặng lên, để không bị cảnh sát phạt vì tội phá hoại đường xá, các kỹ sư bắt đầu lắp thêm bánh xe. Họ nhân đôi số trục ở sau cabin, nhân đôi số trục ở đuôi thùng hàng container. Rồi trên mỗi trục đó không dùng 2 bánh nữa mà dùng hẳn 4 bánh xe ghép cặp lại với nhau. Con số 18 bánh xe đã ra đời như vậy, đó là kết quả tiến hóa vừa để chở được nhiều hàng, vừa tuân thủ tuyệt đối luật bảo vệ đường bộ của nước Mỹ. Với 18 bánh thì lực được dàn đều ra chứ không chỉ tập trung như những chiếc xe 4 bánh bình thường. Nếu chỉ có 4 bánh bình thường, mỗi chiếc lốp xe sẽ phải cõng trên lưng khoảng 10 tấn trọng lượng. Thực tế, diện tích phần cao su thực sự chạm xuống mặt đường của một chiếc lốp xe tải chỉ to bằng một tờ giấy A4, hay nói cách khác là lớn bằng bàn chân của một người lớn. Khi bạn dồn sức nặng 10 tấn đè lên một diện tích bằng tờ giấy A4, lớp nền nhựa đường bên dưới sẽ bị bóp nghẹt, biến dạng và vỡ vụn thành từng mảnh. Nhưng khi chiếc xe lắp tới 18 chiếc bánh, 40 tấn trọng lượng được chia đều cho 18 tờ giấy A4 nằm rải rác ở đầu xe đến đuôi xe. Trọng lượng đè lên mỗi chiếc lốp lúc này chỉ khoảng hơn 2 tấn. Sức nặng dồn xuống mỗi điểm tiếp xúc đã giảm đi gần 5 lần. Và như vậy thì đường xá cũng đỡ bị tổn hại hơn. Nếu bạn quan sát kỹ gầm xe container khi chạy trên cao tốc, bạn sẽ thấy 18 chiếc bánh xe được chia thành 3 cụm chiến thuật rất rõ ràng với công thức là 2 bánh phía trước, 8 bánh ở giữa và 8 bánh phía sau cùng. Mỗi cụm giống như một nhóm chuyên nghiệp đóng vai trò khác nhau, thiếu nhóm nào chiếc xe cũng sẽ gặp thảm họa. Trục đầu tiên phía dưới cabin chỉ có đúng 2 chiếc bánh xe đơn giản nằm bên trái và bên phải. Nhiệm vụ của chúng là bẻ lái và dẫn đường cho cỗ máy dài gần 20 mét di chuyển. Nếu chúng ta lắp 4 chiếc bánh xe ghép sát nhau ở trục lái này, lực ma sát với mặt đường sẽ lớn đến mức vô lăng nặng như cối đá, tài xế không thể nào bẻ lái xe qua những khúc cua. 2 chiếc bánh đơn giúp xe có góc quay rộng, nhẹ nhàng và luồn lách qua những khúc dốc hay lùi chính xác vào các kho bãi chật hẹp. Ngay phía sau cabin là cụm 2 trục liên tiếp mang tổng cộng 8 chiếc bánh xe được lắp theo cặp, gọi là cụm trục chủ động. Đây là trái tim cơ bắp, nơi sức mạnh từ động cơ được truyền thẳng xuống mặt đường, đồng thời là nơi cõng phần nặng nhất đầu thùng container thông qua một bộ phận gọi là bàn xoay. 8 chiếc bánh xe tạo ra một diện tích ma sát lớn giống như đôi giày gai chống trượt của lực sĩ, bám chặt vào mặt đường và đẩy khối lượng 40 tấn lao về phía trước mà không bị quay tít trượt bánh khi đề pa trên dốc. Ở tận cùng đuôi thùng container là nhóm gồm 8 chiếc bánh xe cuối cùng gánh nửa trọng lượng còn lại của thùng hàng. Điểm thông minh là cụm bánh đuôi này được lắp trên một hệ thống đường ray có thể trượt tiến hoặc lùi hàng mét. Khi nhận chở những kiện hàng có trọng lượng lệch hẳn về phía sau, bác tài chỉ cần cho cụm này trượt về đúng điểm nặng nhất để cân bằng tải trọng, đảm bảo không vi phạm luật giao thông khi qua các trạm cân.
Bên cạnh câu chuyện bảo vệ đường xá, việc dùng lốp kép trong cấu hình 18 bánh còn là một phép màu cứu lấy tính mạng của tài xế khi gặp thảm họa. Hãy tưởng tượng bạn đang lái chiếc xe container nặng 40 tấn chạy trên cao tốc vào lúc 2 giờ sáng trong cơn mưa tầm tã với tốc độ khoảng 80 cây số một giờ. Bỗng nhiên có một tiếng nổ lớn như bom vang lên từ gầm xe. Một chiếc lốp ở cụm sau vừa bị nổ tung do cán phải mảnh sắt nhọn. Nếu điều này xảy ra trên xe ô tô hay xe tải lốp đơn, góc xe bên đó lập tức bị sập xuống, trọng lượng mất cân bằng đột ngột và chiếc xe sẽ bị lật nhào hoặc bị gập thân hình chữ V đâm nát cabin tài xế. Nhưng với 18 bánh lốp kép, ngay trong tích tắc, chiếc lốp bên ngoài nổ tung, chiếc lốp sắt bên cạnh vẫn căng hơi và lập tức cõng luôn 100% phần trọng lượng bị bỏ lại. Cấu trúc lốp xe tải bền bỉ giúp giữ cho phần đuôi xe hoàn toàn thăng bằng không bị sập. Bác tài chỉ cần bình tĩnh, bật đèn cảnh báo, nhả ga, già phanh nhẹ nhàng và đưa cỗ xe 40 tấn tấp vào làn khẩn cấp một cách an toàn tuyệt đối mà không gây ra bất kỳ một thảm họa nào trên cao tốc. Đến đây có lẽ có bạn sẽ hỏi, vì sao chúng ta không làm xe 24 bánh hay 30 bánh để cõng những kiện hàng nặng 80 tấn hay 100 tấn cho kinh tế hơn? Câu trả lời đưa chúng ta về ranh giới giữa vật lý cầu đường và túi tiền của chủ xe. Các kỹ sư giao thông có một nguyên tắc gọi là công thức cầu đường, quy định rằng bạn không chỉ cần chia nhỏ trọng lượng ra nhiều bánh xe mà còn phải kéo giãn khoảng cách giữa các bánh xe đó ra. Nếu bạn nhồi nhét 30 chiếc bánh xe dưới gầm một chiếc container dài 15 m, toàn bộ trọng lượng khổng lồ 80 tấn sẽ tụ trên cùng một nhịp cầu tại đúng một thời điểm, khiến cấu kết dầm bị uốn cong và sập đổ. Do đó, luật pháp giới hạn trọng lượng tối đa của một chuyến xe tiêu chuẩn ở mức 36 đến 40 tấn và cấu hình 50 18 bánh là vừa đẹp để cõng mức trọng lượng đó mà không làm sập cầu. Hơn nữa, mỗi chiếc bánh xe gắn thêm là một gánh nặng chi phí khổng lồ. Một chiếc lốp container chuyên dụng có giá từ 8 triệu đến hơn 15 triệu đồng. Thay mới trọn bộ 18 lốp đã tốn hơn 200 triệu đồng. Nếu xe lắp tới 30 chiếc bánh, chi phí bảo dưỡng và thay lốp sẽ khiến các ông chủ không còn lời lãi gì nữa. Ngoài ra, còn có lực ma sát lăn ghì chiếc xe lại. Khi chạy trên đường, 18 bánh xe đã là một con số cân bằng hoàn hảo. Nếu lắp tới 30 chiếc lốp, lực cản ma sát sẽ tăng lên cực kỳ lớn, khiến xe bị ì ạch, động cơ phải gầm rú nuốt dầu như uống nước lã chỉ để kéo những chiếc lốp đó lăn đi. Nói tóm lại thì 18 lốp đã là một con số hoàn hảo rồi. Trong tương lai, thế giới đang chứng kiến sự xuất hiện của loại xe container chỉ có 10 hoặc 14 bánh nhờ công nghệ lốp đơn siêu béo. Loại lốp này có chiều ngang rộng gấp đôi lốp bình thường, giúp xe giảm được một phần nào đó tải trọng mà vẫn chở được tốt. Lý do là vì lốp béo không có khả năng dự phòng, khi chẳng may bị nổ ở tốc độ cao, ở góc xe lập tức sập xuống và tài xế buộc phải gọi cứu hộ, nên người ta vẫn đang hơi băn khoăn và không bao giờ dám đánh đổi hoàn toàn. Khép lại câu chuyện về cỗ máy huyền thoại này, chiếc xe container chạy trên cao tốc không đơn thuần là một khối sắt thép thô kệch phát ra tiếng ồn ào, mà đó là một tác phẩm nghệ thuật của ngành cơ khí. Ở đó, 18 điểm tiếp xúc nhỏ bé bằng tờ giấy A4 đang cùng nhau hợp sức, chia sẻ một gánh nặng 40 tấn một cách nhịp nhàng và tỉ mỉ. Chúng bảo vệ con đường nhựa bạn đang đi, giữ cho những cây cầu không bị sập xuống và âm thầm giữ tính mạng của những người tài xế. Thế nên, đừng bao giờ cảm thấy bất ngờ khi chiếc xe có tới 18 lốp. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video kế tiếp.